Tuyệt vời quá, hai con đứng lại nào. Bác Hằng nào có một món quà để cho hai con tự chọn nhé. Rồi, đây là phần thưởng dành cho các tài năng tương lai. Xin mời các con được chọn. Con chọn thoải mái. Chưa? Các em ngồi dưới cho anh chị một tràng pháo tay nào. Ok rồi, cảm ơn các con thật nhiều. Rồi, chúc mừng các bạn nào mà lên cứ có tài năng ở biểu diễn ở đây là đều được quà hết. Có bạn nào muốn lấy hết cả giỏ quà này không? Bạn nào mà không nhận